Xin chào mọi người, chào mừng đến với kênh ốc review phim. Một tiểu thư kiêu kỳ thuê thuyền đi du ngoại, còn muốn người khuân vác hành lý cho mình, nhưng khi chuyến đi kết thúc, cô lại quên trả tiền công. Người làm thuê phẫn nộ chỉ tay đòi tiền, không ngờ cô gái thản nhiên đáp tôi đã trả tiền rồi. Thấy anh không buông tha, cô liền ném thẳng cả sấp lụa xuống đất, mở màn trong một cuộc đối đầu đầy cay đắng giữa kẻ có tiền và người cùng khổ. Đó là thời Joseon, tại bến phà Mapo, nơi tàu thuyền và người qua lại tấp nập, dần hình thành một khu chợ lớn. Công nhân, thương nhân và cả đám du đãng đều chen nhau sinh sống trong khu chợ này. Trong đó có một người lao động tên là Siu, thế nhưng trong quá trình làm việc, Siu chứng kiến vô số điều bất công. Tại bến phà, đám du đãng phụ trách quản lý công nhân, nếu muốn làm việc ở đây, công nhân buộc phải nộp thuế cho bọn chúng, một nửa tiền lương. Mà lương vốn chỉ có 2 đấu gạo, sau khi trừ đi một nửa, người lao động chỉ còn lại đúng một đấu để sống qua ngày. Nhiều công nhân vì bất mãn với mức thuế cắt cổ này mà đến chất vấn bọn du đãng, nhưng kết quả thường là một trận đòn tàn nhẫn, nặng hơn thì bị đuổi việc, mất luôn kế sinh nhai. Tuy nhiên, du đãng cũng chỉ là kẻ trung gian, kẻ thật sự hút máu dân là những quan tham ngồi sau bức màn hưởng lợi. Sau khi thu thuế, bọn du đãng phải đổi thành lụa để dâng lên cho quan trên. Hàng hóa của các thương đoàn muốn qua bến phà vận chuyển hay bốc dỡ cũng phải bôi trơn. Nếu hàng hóa cần đi gấp, họ còn phải nộp thêm thuế nhanh. Thương nhân, du đãng, quan lại, tầng tầng lớp lớp bóc lột, vắt kiệt từng giọt mồ hôi xương máu của người lao động, khiến họ chẳng khác gì miếng thịt nằm trên thớt chờ người ta xẻ. Thế nhưng, trong thời thế khó khăn ấy, chỉ cần có việc làm là công nhân đã tranh nhau như ong vỡ tổ. Hôm đó, bến phà cần 12 người khuân vác hàng nặng, một ông lão vội vàng xếp hàng xin làm, nhưng bị bọn du đãng xua đuổi, chê ông già yếu. Ông lão van xin, nói rằng ông và gia đình đã 2 ngày chưa được ăn gì, nhưng bọn chúng vốn chẳng bao giờ biết thương cảm. Kết cục, ông bị ném thẳng xuống sông, người được chọn thay ông chính là Siu, khỏe mạnh và cường tráng. Sau khi xong việc, Siu ra bờ sông rửa người, bị tên chỉ huy để ý, chọc vào cơ bắp của anh và phát hiện một vết sẹo dao. Hắn nghi ngờ thân phận thật của Siu, dù Siu nói chỉ là vết thương lúc làm việc, hắn vẫn không tin và ra lệnh cho đàn em điều tra về Siu. Một ngày khác, vẫn là ông lão hôm trước, khi đang khuân vác, ông trượt chân rơi xuống sông, thấy vậy, Siu lập tức nhảy xuống cứu. Không ngờ, hành động ấy lại bị tổng sự quan ly của phủ đô úy mắng nhiếc, bắt anh phải vớt hàng hóa lên trước. Siu tức giận hỏi, chẳng lẽ hàng hóa quan trọng hơn mạng người sao? Tổng sự quan đáp lạnh lùng, mạng người chỉ là chức phận thấp hèn, đáng bị dẫm đạp. Khi nói, ông ta nhận thấy ánh mắt của Siu toát lên vẻ phản kháng, liền quát hỏi có phải muốn bị bắt không. Siu buộc phải cúi đầu, nhịn nhục vớt hàng lên để bảo toàn tính mạng. Do lần này là hàng hóa của sứ đoàn nhà Minh, nên bọn du đãng tuyên bố, theo luật quốc gia, vận chuyển hàng hóa quan phủ là nghĩa vụ quốc sự, tương đương với lao dịch cưỡng bức, không có tiền công. Một công nhân bất bình nói rằng nếu không có tiền, ít nhất cũng nên cho ăn. Kết quả, anh ta bị bọn du đãng đánh đập thập đệ. Sau đó, tên du đãng lại quay sang nịnh nọt tổng sự quan, dâng tặng ông ta hẳn một đấu gạo đầy. Tất cả những bất công đó, Siu đều nhìn thấy rõ trong mắt mình. Đêm xuống, Siu lặng lẽ đến căn lều tranh nơi ông lão trú ngụ, lén chia phần gạo của mình cho ông. Nhưng chẳng bao lâu sau, bên ngoài vang lên tiếng huyên náo. Siu chạy ra thì thấy ông lão đã bị rớt thảm trong rừng, mang theo nỗi đau không thể nói thành lời. Anh trèo lên cây, cắt sợi dây, đưa ông đi trong lặng lẽ. Vài ngày yên bình trôi qua, công nhân lại đón thêm một ngày làm không công. Tên du đãng chỉ tay về phía xa, nơi có vài tiểu thư và phu nhân quý tộc, nói rằng hôm nay hàng hóa là của họ, mà đã là hàng của quyền quý thì đừng mong đòi tiền công. Lần này, Siu không chịu nhẫn nhịn nữa, anh tiến lên hỏi một trong các tiểu thư về tiền công chưa trả. Sau khi hỏi người hầu, tiểu thư nói thản nhiên rằng tiền vận chuyển và công đã được thanh toán từ trước, rồi định bỏ đi. Siu không tin. Hai bên tranh cãi, đám du đãng nghe tin kéo tới, tát Siu 2 cái rồi đuổi cô tiểu thư đi, dọa sẽ dạy cho anh một bài học vì dám hỗn xược. Nhưng không ngờ, người bị đánh bầm dập lại chính là bọn du đãng. Chỉ vài chiêu, Siu đã hạ gục cả đám, bắt chúng giao nộp tiền công. Bị đánh thua, lão bang nghiến răng nói rằng mình không hề tham ô. Bất lực, Siu bèn đến thương đoàn họ Choi, tìm cô tiểu thư đã gặp trước đó, Choi Eun, con gái chủ thương đoàn. Sau khi nghe lý do, Choi Eun lạnh lùng ném một tấm lụa xuống đất, đủ đổi lấy một đấu gạo. Siu cảm thấy bị xúc phạm nặng nề, bèn trút hết nỗi căm phẫn trong lòng, nói rằng nếu phải chịu đói 3 ngày, thì ngay cả người cao quý như cô cũng sẽ vì một đấu gạo mà cởi áo. Choi Eun không chịu thua, ngẩng đầu nhìn thẳng với ánh mắt cứng cỏi, bước lên trước nói thách thức, anh thử cởi áo xem nào. Siu đứng im không đáp, khiến cô cho rằng anh chỉ biết nói mồm. Cuộc đối thoại bị cha của Choi Eun cắt ngang. Để giữ chút lòng tự trọng, Siu nhận một phần nhỏ hàng hóa làm tiền công của mình, phần còn lại anh chia cho các công nhân khác. Lúc ấy, anh vẫn chưa biết Choi Eun không phải cô gái tầm thường, là con gái của chủ thương đoàn họ Choi. Choi Eun thông minh và có tài thiên bẩm trong kinh doanh. Cô thường đem đồ quý trong nhà ra bán, nghĩ đủ cách khiến các phu nhân tranh nhau mua, biến món hàng chỉ đáng giá 2 tấm lụa thành 5 tấm. Không ít lần, cô thuyết phục cha cho mình được buôn bán chính thức, nhưng ông không đồng ý, chỉ mong con gái yên phận, gả vào nhà tốt. Trong khi đó, người con trai mà ông kỳ vọng lại chỉ muốn học hành, làm quan, chẳng buồn đụng đến việc kinh doanh. Sau nhiều suy tính, ông đành giao tạm việc thu chi trong thương đoàn cho con gái phụ trách. Được giao trọng trách, Choi Eun bắt đầu tìm hiểu về việc bọn du đãng thu thuế, để hiểu rõ hơn cách vận hành của thương đoàn và cuộc sống người dân địa phương. Hôm đó, dưới sự dẫn dắt của quản gia, cô đến gặp một tên du đãng để bàn chuyện lợi ích. Nhưng khi thấy người đến là phụ nữ, hắn tỏ thái độ khinh miệt, buông lời sỗ sàng. Choi Eun không hề tỏ ra yếu thế, tiếp tục đến gặp đại ca của hắn. Tên này cũng chẳng xem phụ nữ ra gì, ép cô uống hết bát rượu rồi mới nói chuyện, không chút do dự. Choi Eun cạn sạch bát rượu,
tuyên bố rằng từ nay thương đoàn họ Choi sẽ không nộp bất kỳ loại thuế bất chính nào nữa. Dù là thương nhân giỏi tính toán, nhưng cô khinh bỉ sự hèn hạ và tàn bạo của đám du đãng này, quyết tâm mở ra một trật tự thương mại mới cho triều Joseon. Trong khi đó, tên du đãng Mu Đốc, kẻ từng ăn chặn tiền công nhân, bị đại ca phát hiện, hắn bị cảnh cáo phải rời đi. Không cam lòng, Mu Đốc nhớ đến Siu, người từng đánh bại lão bang, và tin rằng Siu có thể là cơ hội đổi đời của mình. Mu Đốc bắt đầu tìm kiếm Siu. Lúc này, sau khi đánh bọn lão bang, Siu đã lang bạt sang nơi khác mưu sinh. Nhưng ở đâu, thế giới vẫn đầy rẫy bất công, chỉ mong có miếng ăn, vậy mà anh lại tiếp tục bị bọn du đãng khác ép nộp đủ thứ thuế. Thấy Siu trong cảnh không một xu dính túi, bọn du đãng liền đuổi anh đi, nhưng trước khi đi, chúng còn bắt anh phải để lại chiếc gùi trên lưng. Siu không chịu, vì đó là tài sản duy nhất anh có, bị dồn ép quá đáng, anh lại ra tay, chỉ vài chiêu đã hạ gục bọn du đãng trước mặt, rồi ung dung bỏ đi. Trong khi đó, Mu Đốc lén đột nhập vào căn lều tranh của Siu, tìm thấy trong túi hành lý của anh một phong thư, tiếc là hắn mù chữ, chẳng đọc nổi nội dung bên trong. Cùng lúc ấy, lão bang từng bị Siu đánh bại phát hiện ra tung tích của anh, kéo theo một đám người hùng hổ đi tìm gây sự. Trùng hợp thay, khi đó tổng sự quan mới nhậm chức của phủ đô úy là Jong Chon đang cưỡi ngựa tuần tra trên phố, nhìn thấy Siu đang đứng bên đường, anh ta xuống ngựa hỏi chuyện, khi xác nhận đúng là người quen, Jong Chon bước tới ôm chầm lấy anh. Siu cũng rơi nước mắt, cảnh tượng ấy tình cờ bị Mu Đốc trông thấy, hắn mở thư ra, loáng thoáng nhận ra hai chữ Jong Chon trên đó, liền hiểu ra, thì ra Siu và Jong Chon từng quen biết từ lâu. Nhiều năm trước, khi tộc nữ chân xâm lược Joseon, mẹ của Siu bị tướng quân Mãn tộc giết hại, anh trở thành cô nhi. Khi ấy, mẹ của Jong Chon đã cứu và nhận nuôi anh, hai đứa trẻ cùng tuổi lớn lên bên nhau, coi nhau như ruột thịt. Càng lớn, cả hai càng căm ghét bất công, thường xuyên đánh nhau với bọn quan lại và cường hào trong vùng, bị xem là những kẻ gây rối. Khi trưởng thành, họ ôm hoài bão thay đổi thế giới, cùng nhau đăng ký dự thi khoa cử để trở thành quan võ. Nhưng một đêm nọ, người phụ trách thẩm tra hồ sơ đến nhà Siu, phát hiện bà nội anh từng tái giá. Theo luật, con cháu ba đời của người tái giá đều không được tham gia khoa cử. Cảm thấy số phận quá bất công, Siu lẻn vào phủ viên đại nhân phụ trách khoa cử, cầu xin một cơ hội được dự thi. Nhưng tên quan ấy đang ôm mỹ nhân trong tay, chẳng thèm đoái hoài đến lời cầu xin của dân thường, còn sai người đánh Siu một trận thừa sống thiếu chết. Uất ức tột độ, anh đốt cháy cả phủ. Đại nhân tức giận hạ lệnh truy bắt. May mắn thay, Jong Chon che mặt đến cứu kịp lúc. Hai người đều biết triều đình chắc chắn sẽ truy nã Siu. Để bảo vệ anh em, Jong Chon khuyên Siu trốn đi thật xa, nhất định phải sống sót, tin rằng một ngày nào đó thời thế sẽ thay đổi. Giờ đây, sau bao năm, họ gặp lại, nhưng số phận đã rẽ theo hai hướng khác nhau. Jong Chon nói rằng sau khi chuyện năm ấy bại lộ, mẹ anh bị bắt giam, tra tấn dã man và đã qua đời vì bệnh thương hàn vào mùa đông năm ngoái. Siu nghe xong không kìm nổi nước mắt, anh dự định đến biên giới, vì nghe nói nếu lập được chiến công sẽ được xóa tội. Quan trọng hơn, anh biết mình là kẻ bị truy nã, nếu ở lại chỉ khiến Jong Chon vướng họa. Trước khi đi, anh dặn Jong Chon hãy trở thành một vị quan tốt. Jong Chon từng là võ trạng nguyên, đứng đầu trong kỳ thi võ quan, nhưng giờ khi làm quan trong phủ đô úy, anh mới thấy triều đình đầy dẫy tham nhũng, hối lộ, giả dối khắp nơi. Số lượng chiến mã, vũ khí trong kho, sổ sách kế toán đều không trùng khớp. Trong buổi tiệc chào mừng tân quan, đám quan lại uốn éo nịnh bợ như những tên hề, còn cấp trên thì chỉ biết rượu chè, xa hoa, chẳng đoái hoài quốc sự. Jong Chon nhìn cảnh ấy chỉ thấy lòng trống rỗng, hoang mang về con đường mình đang đi. Đêm xuống, Siu thu dọn hành lý, chuẩn bị lên đường ra biên ải. Nhưng Mu Đốc đã chờ sẵn, hắn dụ dỗ Siu gia nhập phe của mình, làm một trong những du đãng, nói rằng đây là cơ hội đổi đời. Siu không mảy may quan tâm, cho đến khi Mu Đốc nhắc đến tên Jong Chon. Sau khi nhận ra hai chữ đó trong thư, Mu Đốc đã thuê người đọc toàn bộ, biết được quá khứ của Siu và tình nghĩa huynh đệ giữa hai người. Mu Đốc đe dọa, nếu Siu không chịu theo hắn sẽ báo quan, để quan phủ bắt anh, và như thế Jong Chon cũng sẽ bị liên lụy. Vì muốn bảo vệ người anh em duy nhất của mình, Siu đành phải cúi đầu trước tên du đãng vô lại ấy. Tối nay, Siu gia nhập đội của Mu Đốc, từ đó trở thành trợ thủ đắc lực của hắn. Ở thương đoàn họ Choi, Choi quản lý sổ sách đâu ra đấy, mọi việc đều rất trật tự. Nhưng rạng sáng nay, Choi nhận được tin báo rằng vì cô không chịu nộp thuế gấp cho bọn du đãng, nên hàng hóa vẫn chưa được bốc lên thuyền. Đám du đãng còn bắt đi cả đám công nhân vốn được thuê để làm việc. Một khi hàng giao trễ, thương đoàn sẽ mất uy tín với khách hàng. Dù tình hình căng thẳng, Choi vẫn kiên quyết không nhượng bộ. Cô ra lệnh cho người của thương đoàn tự tay bốc hàng. Vừa thấy thương đoàn làm việc mà chưa nộp thuế đuốc, bọn Mu Đốc liền kéo đến ngăn cản, chế giễu Choi chỉ là một kẻ trẻ người non dạ. Nhưng dù bị đe dọa, Choi vẫn kiên cường, tay cầm ngọn đuốc chỉ huy mọi người tiếp tục bốc hàng. Mu Đốc ra lệnh cho Siu đoạt lấy ngọn đuốc từ tay Choi. Siu tiến đến khuyên nhủ, nếu từ nay thương đoàn cứ tự mình bốc hàng thì đám công nhân ở bến sẽ không còn cách mưu sinh. Choi không chịu hạ mình, khẳng định dù thế nào cô cũng không chấp nhận bị tống tiền. Trước lời đe dọa của Mu Đốc, Siu đành thôi nói lý, trực tiếp giật lấy ngọn đuốc trong tay Choi. Choi nhìn anh, chất vấn, đây chính là công lý và đạo đức mà anh nói ư? Sau chuyện đó, Choi gửi thư tố cáo lên phủ đô úy, vạch trần việc bọn du đãng lợi dụng danh nghĩa thuế để tống tiền thương nhân, còn tổng sự quan nhận hối lộ và bao che cho kẻ ác. Tuy nhiên, thư tố cáo bị Tư Hiến phủ rút lại và ra lệnh thiêu hủy. Bên này, dù đã trở thành người của thế lực du đãng, Siu vẫn không bị tha hóa. Mỗi khi phát lương cho công nhân, anh luôn phát đủ một đấu gạo đầy. Mu Đốc thấy vậy liền dạy anh rằng nếu chia cho công nhân quá nhiều thì chẳng còn thuế mà thu. Nhưng dù Mu Đốc có đích thân thị phạm, Siu vẫn làm theo ý mình, chỉ mong công nhân được đối xử như con người. Thấy thế, Mu Đốc kể cho anh nghe chuyện xưa ở bến tàu này và cả con đường trở thành du đãng của hắn.
Năm xưa, Mu Đốc và lão đại cũng từng là công nhân, khi đó, bọn thương nhân cấu kết nhau bóc lột họ. Một ngày, dù lão đại đã bốc đủ hàng cho 2 chiếc thuyền, nhưng chỉ nhận được ít gạo đến mức không đủ ăn. Ông ta đòi công bằng thì bị tay sai thương nhân đánh đập tàn nhẫn, quá phẫn nộ, lão đại vùng lên phản kháng. Khi anh bị bao vây, chẳng có ai dám giúp vì ai nấy đều sợ thương nhân và quyền thế. Trong lúc hỗn loạn, Mu Đốc liều mình cầm rìu xông ra cứu bạn. Nhờ hai người cùng liều chết chiến đấu, họ đã đánh bại đám thương nhân kiêu ngạo, chiếm được khu bến phà Mapo này. Từ đó, Mu Đốc dùng quyền lực và nắm đấm để tồn tại, tin rằng sống trong thời loạn lạc và tham nhũng, chỉ cần có thể khiến bản thân sống tốt đã là quá đủ. Siêu lặng người suy nghĩ, lời của Mu Đốc nghe có vẻ hợp lý, nhưng nghĩ kỹ lại, Mu Đốc và lão đại bây giờ khác gì những thương nhân hút máu ngày xưa. Lúc này, Dong Chon đang tìm kiếm Siêu khắp nơi, anh lần theo dấu đến thương đoàn họ Choi, từ Choi Eun biết được việc bọn du đãng cấu kết với quan lại. Choi Eun vì nhìn thấy hôm trước trên phố cảnh Dong Chon và Siêu ôm nhau, hiểu lầm rằng Dong Chon cũng là một viên quan thối nát bao che cho bọn du đãng. Dong Chon đành lên tiếng bênh vực cho Siêu, người anh em mà anh quen biết, thà chết đói cũng tuyệt đối không ra tay đánh người, nhưng Choi Eun lại khẳng định rằng mọi chuyện cô đều tận mắt chứng kiến. Sau khi trở thành người của bọn du đãng, Siêu không còn phải lo chuyện ăn uống, mà quan hệ giữa anh và các đồng bọn ngày càng khăng khít hơn. Có người bắt đầu tôn anh làm đại ca, có người dạy anh những câu chửi thề, còn Mu Đốc thì coi anh như anh em ruột thịt. Siêu dần trở thành cánh tay phải của Mu Đốc, hoàn toàn hòa nhập vào nhóm du đãng ấy. Một ngày nọ, một tên trong nhóm bị người khác bắt nạt, đêm đến vừa khóc vừa tìm Siêu xin chỉ dạy cách đánh bại đối thủ to khỏe hơn mình. Siêu lập tức hướng dẫn tỉ mỉ, dạy hắn dùng nắm đấm tấn công vào những chỗ yếu hiểm. Sau khi học xong, hắn liền gọi kẻ đã bắt nạt mình đến, tuyên bố sẽ đơn độc khiêu chiến. Nhờ kỹ năng Siêu truyền dạy, ma bốc nhỏ con đã cắn chặt điểm yếu của đối thủ, cuối cùng lật ngược tình thế và giành chiến thắng. Cũng trong ngày hôm đó, Mu Đốc nghe tin lão bang từng bị Siêu đánh bại dẫn người đến tìm gây sự. Mu Đốc lập tức sai người đi tìm Siêu, nhưng lúc này anh lại đang mải xem đám bạn đánh nhau. Không có Siêu, Mu Đốc và đồng bọn ngay trong đêm bị bắt đem đi, đưa đến địa bàn của một băng nhóm khác. Tên cầm đầu nhóm đó là trợ thủ của lão đại, vị trí mà trước kia vốn thuộc về Mu Đốc. Nay vì Mu Đốc tự ý kết thân với Siêu, nên trợ thủ kia muốn dạy cho hắn một bài học. Lão đại từng là anh em kết nghĩa của Mu Đốc, nay lại làm ngơ như không biết chuyện. May thay, vào phút nguy cấp, Siêu xuất hiện, anh ra tay hạ gục nhiều tay sai của đối phương, ngay cả khi tên trợ thủ rút dao ra, anh cũng không hề nao núng, chỉ trong vài chiêu, Siêu đã đánh bại toàn bộ bọn khoe khoang hống hách trước mặt. Lão đại thấy vậy thì rất ấn tượng với võ nghệ của anh, mời Siêu vào nhà uống rượu và ngỏ ý muốn thu nhận anh về dưới trướng. Nhưng Siêu từ chối, không có ý định quy phục. Thấy mua chuộc không thành, lão đại nổi giận, đe dọa sẽ dạy dỗ Siêu để anh hiểu thế nào là trật tự của bến tàu này. Siêu không hề sợ hãi, ánh mắt sắc lạnh, nắm chặt tay sẵn sàng nghênh chiến. Đêm ấy, anh và lão đại lao vào trận tử chiến như hai con thú hoang, đều nhằm vào chỗ hiểm của đối phương mà không chịu buông tha. Nhưng do trước đó bị trợ thủ đâm trúng, Siêu cuối cùng đối sức và thất bại. Lão đại cầm dao bước đến, định chém phế tay chân anh. Ngay khoảnh khắc lưỡi dao sắp hạ xuống, Mu Đốc bất ngờ từ phía sau vung lưỡi hái tấn công, khiến lão đại bị thương nặng. Mu Đốc trong cơn hoảng loạn trốn về nhà, còn đàn em mời thầy thuốc đến chữa trị cho lão đại. Thầy nói rằng từ nay về sau, chân của lão đại có lẽ sẽ tàn phế. Mu Đốc trong lòng bất an, hỏi Siêu vì sao tối qua lại liều mạng nhúng tay vào trận đánh ấy, nếu hắn chết đi, Siêu sẽ không còn bị ràng buộc nữa. Siêu chỉ đáp, vì tôi đã hứa rằng sẽ không chạy trốn nữa. Nói rồi anh nắm chặt tay Mu Đốc, mong cả hai có thể làm lại, sống một cuộc đời bình yên. Sau đó, lão đại gọi Mu Đốc đến gặp, nhưng không trách phạt, trải qua bao năm tranh đấu, ông ta đã nhìn thấu nhiều điều. Lão đại nói rằng mình định rời nơi này, giao lại vị trí thủ lĩnh cho Mu Đốc, dặn anh phải biết trọng dụng Siêu, vì anh chính là thanh gươm sắc bén nhất mà Mu Đốc sở hữu. Nói xong lời cuối cùng, kẻ từng tung hoành khắp bến phà Mapo, lão đại đã lên thuyền rời đi, mãi mãi xa khỏi chốn máu lửa này. Sau khi lão đại rời đi, Mu Đốc chính thức trở thành ông trùm của bến phà Mapo. Tối đó, vợ hắn giữ Siêu lại nói chuyện riêng. Cô hiểu rằng chồng mình vốn không phải người xấu, chỉ mong hắn có thể sống yên ổn. Cô hứa mỗi ngày sẽ nấu cho Siêu những bữa cơm nóng và nhờ anh hãy luôn ở bên, đừng rời bỏ chồng mình. Từ khi lên làm ông trùm, Mu Đốc cạo râu, mặc đồ mới, cùng vợ dọn vào căn nhà lớn, sống trong sự hào nhoáng. Siêu tự nhiên trở thành trợ thủ thân tín, ngày càng quan tâm đến công nhân hơn. Anh đích thân đi kiểm tra an toàn lao động, còn tuyên bố sẽ không thu thuế nhà xí nữa, để công nhân có thể tự do sử dụng nhà vệ sinh. Mu Đốc dù không hài lòng, nhưng vì cần Siêu làm tay đấm cho mình nên chỉ đành nhắm mắt cho qua. Dần dần, Siêu và các du đãng khác thân thiết như anh em trong một nhà, mọi người thường tìm đến anh học cách chiến đấu và anh đều vui vẻ hướng dẫn. Vài ngày sau, Mu Đốc dẫn Siêu đến gặp tổng sự quan Ly. Ở vùng này, tổng sự quan Ly là kẻ có quyền lực tuyệt đối. Ông ta đồng ý cho Mu Đốc tham dự hội nghị thủ lĩnh sắp tới, nơi tập hợp các đại ca của nhiều bến tàu khác nhau. Với tư cách là đại ca bến phà Mapo, đương nhiên Mu Đốc phải góp mặt. Sau khi nịnh bợ tổng sự quan Ly, Mu Đốc còn phải tìm cách xây dựng quan hệ với giới thương nhân địa phương. Người đến gặp anh hôm nay chính là đại diện của thương đoàn họ Choi, Choi Eun. Trước khi vào gặp, quản gia đã nhắc Choi Eun rằng sắp tới giữa các bến tàu sẽ nổ ra xung đột, và với thân phận một thương nhân, họ phải hành động dựa trên việc có thể sinh lời hay không. Mang vẻ mặt đầy miễn cưỡng, Choi Eun dâng cho Mu Đốc một tấm lụa để lấy lòng. Mu Đốc mời cô cùng uống rượu, nhưng Choi Eun chỉ đáp xã giao rồi sớm cáo từ rời đi. Không lâu sau khi Choi Eun rời đi, Dong Chon dẫn quân đến bắt toàn bộ bọn du đãng, trong đó có cả người anh em sống chết cùng mình, Siêu. Thật ra, hành động của Dong Chon hôm nay có liên quan đến đại hộ quân. Hôm trước, Dong Chon đến thăm đại hộ quân,
được ông cho biết rằng đằng sau bọn du đãng và quan tham nhũng ở bến tàu, những kẻ ngang nhiên thu thuế bất hợp pháp, chính là một thế lực quyền quý ở cấp cao đang thao túng tất cả. Để tìm ra bàn tay đen đứng sau, Jong Chon quyết định bắt đầu điều tra từ bọn du đãng, và đó là lý do của vụ bắt giữ hôm nay. Tuy nhiên, sau khi bắt được bọn chúng đưa về phủ, đồng quan cùng cấp với anh, tổng sự quan Ly lại ngay lập tức ra lệnh thả toàn bộ. Khi thấy Jong Chon kiên quyết phản đối, tổng sự quan Ly liền bịa đặt tội danh, nói rằng có người tố cáo Jong Chon nhận hối lộ từ bọn du đãng. Dựa vào tội danh không có thật này, tổng sự quan Ly ra lệnh bắt Jong Chon, khiến tình thế đảo ngược chỉ trong chốc lát. Mu Đốc đứng nhìn người anh em Jong Chon bị giam như tội phạm, liền dạy Siêu rằng trật tự ở nơi này là do tổng sự quan Ly đặt ra, họ không còn cách nào ngoài phải phục tùng. Sau khi được thả, Mu Đốc dẫn bọn du đãng nghênh ngang trở về bến phà Mapo, chẳng hề hay biết phía trước đang chờ đón một cơn sóng gió lớn hơn. Trong khi đó, ở thương đoàn họ Choi ơn nhận được tin muối trong kho không thể vận chuyển đi được. Quản gia báo lại rằng chính quan trên đang cố tình cản trở hoạt động giao hàng. Lão Choi vì thế của trách con gái, nói rằng hàng hóa ứ đọng đều do Choi ơn trước đó đã gửi thư lên Tư Hiến phủ tố cáo chuyện quan tham nhận hối lộ, khiến họ phật ý. Ông nhắc con rằng dù là nông dân, thợ thủ công hay thương nhân, thì thương nhân vẫn phải dựa vào quan quyền để tồn tại. Ở Joseon, những kẻ có quyền thế mới là người nắm thiên hạ trong tay. Ông cho rằng con gái mình quá ngây thơ, nên cấm không cho cô tiếp tục dính dáng đến việc kinh doanh. Thậm chí ông đã sắp xếp xong mối hôn sự, chỉ chờ ngày cho cô xuất giá làm vợ nhà người ta. Choi ơn buồn bã, lần đầu tiên nhận ra bản thân chỉ là một thương nhân nhỏ bé, chẳng có quyền lực gì trong thế giới này. Trong cơn chán nản, cô một mình đến bên bờ sông, nhìn dòng nước mênh mông mà lòng dần dịu lại. Nhưng bất ngờ, một đứa trẻ ăn xin đã cướp đi chiếc trang sức mà mẹ cô để lại. Choi ơn đuổi theo, vì đó là kỷ vật duy nhất còn sót lại của mẹ. Khi cô chạy đến khu ổ chuột, xung quanh toàn là ăn mày và du đãng. Một gã du đãng nhìn thấy liền sinh tà ý, bao vây cô. Đúng lúc nguy hiểm, Siêu bất ngờ xuất hiện, tung vài chiêu hạ gục bọn du đãng, nghĩ rằng anh không thể đánh lại đám đông. Choi ơn kéo tay anh chạy trốn. Khi cả hai dừng lại thở dốc, ánh mắt họ vô tình chạm nhau, và trong khoảnh khắc ấy, giữa họ nảy sinh một cảm xúc nhẹ nhàng mơ hồ. Siêu đưa Choi ơn đến bến phà Mapo, dù anh đã cho dựng mái che nắng và miễn thuế lều trại cho công nhân, nhưng họ vẫn không tin, đồng loạt đứng giữa trời nắng gắt. Mãi đến khi Choi ơn lên tiếng đảm bảo rằng đây là lệnh miễn phí thật sự, công nhân mới chịu bước vào trong. Từ lời quản gia, Choi ơn biết được Siêu đã làm rất nhiều việc tốt cho công nhân, bãi bỏ đủ loại thuế vô lý, trả lương đúng hạn và được mọi người rất kính trọng. Khi nghe quản gia nói tốt về Siêu, Choi ơn nở nụ cười ngượng ngùng. Quản gia hỏi vì sao hôm nay cô lại ra bến tàu. Choi ơn đáp rằng cô nghe nói bên kia đại dương còn có nhà Minh, ngoại quốc, cùng nhiều quốc gia mà cô chưa từng biết tên. So với thế giới ngoài kia, Joseon quá nhỏ bé và tù túng. Cô còn trẻ, nhưng đã nhận ra một điều, nếu đất nước này không thay đổi, một ngày nào đó Joseon sẽ phải trả giá cho sự lạc hậu của chính mình. Trong khi đó, Jong Chon bị giam, bị tổng sự quan Ly vu tội thông đồng với du đãng. Anh kiên quyết không nhận tội, thà chết chứ không khuất phục. Tổng sự quan Ly cười lạnh, mỉa mai rằng sự chính trực của Jong Chon chỉ là một giấc mơ hão huyền. Nhưng chẳng bao lâu, tình thế lại xoay chuyển. Đại hộ quân ra mặt, tìm đến cả cấp trên của tổng sự quan Ly, yêu cầu thả Jong Chon, đổi lại là vài món lợi ích béo bở. Quan trên lập tức đồng ý thả người, khiến tổng sự quan Ly giận dữ, ra lệnh điều tra toàn bộ những người quanh Jong Chon, muốn tìm mọi bằng chứng có thể kết tội anh. Sau khi được thả, Jong Chon đến gặp đại hộ quân, ông khuyên anh phải nhìn rõ hiện thực, nếu hành động nóng vội, ắt sẽ bị cuốn vào vòng xoáy không đáy. Đại hộ quân nói ông cứu Jong Chon vì nhìn thấy trong anh tấm lòng cứu dân khỏi cảnh khổ, và muốn cùng anh hợp tác, lấy bọn du đãng làm điểm đột phá, chặt đứt dòng tiền bẩn trong quốc gia, để củng cố sức mạnh phòng thủ cho Joseon. Cuối cùng, ông cảnh báo Jong Chon rằng Joseon đã hoàn toàn mục rỗng, nước ta sắp phát động chiến tranh. Từ sứ giả trở về từ nước Oa, đại hộ quân đã lấy được một khẩu súng hỏa mai. Nước Oa hiện nay đã trang bị vũ khí hiện đại, trong khi Joseon vẫn còn ở thời kỳ lạc hậu của vũ khí lạnh. Vì vậy, đại hộ quân cho rằng Joseon phải chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc chiến sắp tới. Bản đồ mà ông đang thu thập sẽ quyết định vận mệnh của đất nước. Để thực hiện đại nghiệp trong lòng, đại hộ quân đã liên kết với thương đoàn họ Choi, do cha của Choi ơn đứng đầu. Đêm đó, ông đưa lão Choi đến một nơi bí mật. Lão Choi phát hiện bên trong chất đầy bản đồ của 8 tỉnh Joseon, từ bản đồ đường thủy, đường bộ cho đến bản đồ nông điền. Đại hộ quân thừa nhận rằng ông đã mất 5 năm để sưu tầm tất cả, mỗi tấm bản đồ đều có công dụng khác nhau. Vì thương đoàn họ Choi đi khắp nơi trong nước, đại hộ quân muốn nhờ họ tiếp tục dò hỏi, thu thập những bản đồ còn thiếu, đồng thời tìm họa sư có tay nghề giỏi. Ông hứa sẽ cho con trai cả của lão Choi một chức vụ tốt, nếu không đồng ý, thương đoàn họ Choi sẽ gặp họa. Lão Choi hỏi đại hộ quân về mục đích thật sự của việc thu thập bản đồ. Đại hộ quân nói, khi hợp nhất tất cả, ông có thể nhìn thấy toàn cảnh về dân số và dòng chảy tiền tài của Joseon, từ đó thúc đẩy quốc gia trở nên giàu mạnh. Quản gia nhắc nhở lão Choi rằng việc thu thập bản đồ thường là dấu hiệu của mưu phản. Lão Choi hiểu rõ điều đó, nhưng vì tương lai của thương đoàn và hai người con, ông buộc phải giả vờ không biết. Con trai cả của lão Choi, anh trai của Choi ơn, đã lên núi đọc sách, chuẩn bị dự thi khoa cử. Lão Choi thở dài, con trai say mê làm quan, thời thế lại loạn lạc, xem ra ông phải đưa ra lựa chọn. Đêm ấy, lão Choi đến gặp con gái, giao cho cô quyền quản lý thương đoàn, cùng các giấy tờ về dụng nhân sâm và muối, dặn con phải học cách sinh tồn trong thời buổi đen tối này. Không lâu sau, lão Choi giúp đại hộ quân tìm được họa sư, đại hộ quân ra lệnh cho thuộc hạ đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành bản đồ 8 tỉnh Joseon trong thời gian sớm nhất. Tuy nhiên, hành động bí mật này đã bị tổng sự quan Ly phát hiện, ông báo việc ấy cho thế lực quyền quý đứng sau, nghi ngờ đại hộ quân mượn danh chuẩn bị chiến tranh để mưu phản. Thế lực đứng sau yêu cầu tổng sự quan Ly lấy trộm bản đồ của đại hộ quân,
Khi việc hoàn tất, ông sẽ được thăng quan tiến chức. Sau lưng thế lực này còn có một người phụ nữ, người mong muốn hoàng tử lên ngôi. Bà ta cũng cho rằng hành động của đại hộ quân đang làm rối loạn triều chính, liền ra lệnh thủ hạ giết sạch tất cả những người liên quan. Tối đó, Mu Đốc đưa Siêu đến dự cuộc họp của các lão đại bến tàu. Tại đây, Siêu chú ý đến một người tên là Quang Hy, người có gương mặt và ánh mắt giống hệt tướng quân nữ chân, kẻ đã giết mẹ anh năm xưa. Anh lén theo dõi và phát hiện Quang Hy đang gặp riêng tổng sự quan Ly. Tổng sự quan Ly đưa cho Quang Hy một chuỗi thẻ bài, từ đó biến người đến từ phương Bắc này thành một người Joseon. Chính nhờ sự hậu thuẫn của tổng sự quan Ly, Quang Hy gần đây đã chiếm giữ nhiều bến cảng, thống lĩnh cả vùng. Khi đang quan sát, Siêu bất ngờ phát hiện một người khác ở gần đó, người đó tháo mặt nạ ra, chính là Dong Tròn. Hai anh em gặp lại, nhưng Dong Tròn lại rút đao tấn công, không chịu nổi việc người bạn tốt nhất sa ngã thành kẻ giang hồ. Đối diện lưỡi đao của bạn, Siêu giải thích rằng Quang Hy chính là kẻ thù đã giết mẹ mình. Nghe vậy, Dong Tròn buông đao, khuyên Siêu rời khỏi vùng đất thị phi này để việc báo thù cho mình đảm nhận. Siêu không chịu, dù giờ anh là kẻ lang bạt, nhưng vẫn có những người muốn bảo vệ, chính là anh em dưới trướng. Dù bên ngoài trông hùng hổ, nhưng anh hiểu họ chỉ là những người nghèo khổ đang giành giật miếng cơm manh áo. Tin tức Quang Hy là kẻ thù giết mẹ của Siêu nhanh chóng lan khắp nơi, anh em nghĩa khí xem nhau như ruột thịt, quyết định giúp Siêu trả thù. Họ điều tra được rằng mỗi tháng Quang Hy đều một mình đến kỹ viện, vì thế cả nhóm lên kế hoạch phục kích trên con đường bắt buộc phải đi qua. Đến ngày hẹn, mọi người mang theo vũ khí, nấp trong rừng chờ đợi. Không lâu sau, Quang Hy xuất hiện, mọi người đồng loạt lao lên, nhưng không ngờ rằng Quang Hy, vốn là tướng quân nữ chân năm xưa, lại có võ nghệ cao cường, thân thủ phi phàm. Đám du đãng chẳng những không chiếm được ưu thế, mà còn bị hắn đánh cho tan tác, bỏ chạy tán loạn. Nhìn Quang Hy hung hãn như ác quỷ, định giết sạch bọn họ, cả đám chỉ còn cách mỗi người một hướng mà chạy. Trong lúc hỗn loạn, có một người bị lạc khỏi đồng bọn, liền bị Quang Hy đuổi kịp và đâm trọng thương. Nghe tin, Mu Đốc và Siêu vội hành động, Siêu lao đi tìm anh em bị thương, còn Mu Đốc thì chạy đến phủ đô úy, sợ rằng Siêu trong cơn tức giận sẽ làm ra chuyện không thể cứu vãn. Khi Siêu tìm được người, huynh đệ ấy đã hấp hối, lời cuối cùng chỉ là hối tiếc vì không thể giúp anh báo thù. Cái chết của người anh em khiến Siêu đau đớn tột cùng, tim như bị xé nát. Anh đứng dậy, quyết tử chiến với Quang Hy, muốn dồn cả mối thù xưa và nỗi hận nay vào một trận này. Nhưng Quang Hy tàn bạo, ra chiêu hiểm độc, gần như mỗi nhát dao đều chí mạng. Siêu thân không mang vũ khí, bị dồn vào thế nguy kịch. Ngay lúc Quang Hy sắp ra đòn chí mạng, Dong Tròn kịp thời xuất hiện, lấy thân phận quân quan yêu cầu Quang Hy dừng tay. Bất đắc dĩ, hắn phải tạm thời thu kiếm và bị bắt về nha môn. Ít lâu sau, đám du đãng tổ chức tang lễ cho huynh đệ đã khuất. Chính tay Siêu kéo chiếc xe nhỏ chở quan tài, trong đầu anh hiện lên từng ký ức về quãng thời gian họ bên nhau. Giữa tiếng nhạc tang não nề, gương mặt Siêu phủ đầy bi thương, anh hiểu rằng trong thời loạn máu tanh này, không biết sẽ còn bao nhiêu người vô tội phải chết oan. Cái chết của huynh đệ khiến Siêu càng quyết tâm trả thù. Mu Đốc thì lo sợ, vừa thương anh, vừa sợ hành động của anh sẽ liên lụy đến bản thân và những người còn lại. Đêm đó, hắn tìm đến Dong Tròn, mong anh khuyên Siêu rời khỏi Mapo. Dong Tròn quả nhiên đến gặp Siêu, thấy anh đang luyện võ. Dong Tròn xin lỗi vì từng bắt anh khi xưa, nhưng Siêu hiểu đó là trách nhiệm, chưa từng oán hận. Anh nói, cũng như Dong Tròn có con đường chính nghĩa của mình, anh cũng có con đường phải đi, con đường của báo thù. Nói xong, anh rời đi, để lại Dong Tròn trong trầm mặc. Mu Đốc cố gắng khuyên can, mong Siêu buông bỏ hận thù, vì dù có thành công hay không, người dân ở bến phà Mapo cũng sẽ chịu vạ lây, nhưng Siêu không nghe, lòng phục thù đã lấn át tất cả. Trong khi đó, Quang Hy bị bắt vào phủ đô úy, hắn hứa hẹn với tổng sự quan Ly rằng nếu được thả, sau này sẽ tận trung tận lực phục vụ. Biết Quang Hy có thể trở thành con chó săn hữu dụng, tổng sự quan Ly liền tự ý thả hắn. Còn ở phía khác, đại hộ quân thúc giục các họa sư đẩy nhanh tiến độ vẽ bản đồ. Sau nhiều tháng, bản đồ 8 tỉnh của Joseon gần như hoàn thành. Nhìn những đường nét chằng chịt trên giấy, lão Choi không khỏi xúc động. Ông từng nói với con gái rằng, trong thời đại của hai cha con, Joseon sẽ chẳng thể yên ổn hay cường thịnh. Nhưng giờ đây, ông tin những tấm bản đồ này có thể mang đến hy vọng đổi thay cho đất nước. Đại hộ quân cam kết với ông rằng sẽ chỉ dùng bản đồ vì lợi ích quốc gia. Thế nhưng, lời nói ấy đã bị một người hầu nghe thấy. Kẻ đó lén báo tin cho tổng sự quan Ly, và tổng sự quan Ly lập tức trình chuyện này lên kẻ quyền lực đứng sau triều đình. Hắn cho rằng đại hộ quân đang mưu đồ tạo phản, người trong bóng tối liền hạ lệnh bằng mọi giá phải giết đại hộ quân và đoạt lấy bản đồ. Tổng sự quan Ly nhanh chóng hành động, sai Quang Hy cùng thuộc hạ ra tay. Dưới màn đêm, Quang Hy dẫn người lén xông vào phủ đại hộ quân. Ông nghe thấy tiếng động, biết đại sự bất ổn, liền vội vàng gom tất cả bản đồ rải dưới đất, trao lại cho lão Choi bảo quản, dặn rằng đây là vật quyết định sự sống còn của Joseon, phải tìm cách giao lại cho người đáng tin cậy. Vì muốn con gái mình được sống trong một thời đại tốt đẹp, lão Choi nghiêm túc hứa sẽ bảo vệ chúng bằng mọi giá. Ông mang bản đồ chạy trốn theo lối nhỏ trong đêm, còn lại trong phủ, đại hộ quân chiến đấu đến cùng, quyết không khai ra chỗ cất giấu bản đồ. Sau trận ác chiến, ông bị thương nặng và ngã xuống. Khi tổng sự quan Ly đến nơi, thấy ông vẫn giữ kín bí mật, đại hộ quân liền cắn lưỡi tự vẫn, mang theo bản đồ và niềm hy vọng của Joseon xuống mồ. Quang Hy sau đó lập tức báo cáo lại hiện trường, chỉ có điều không thấy bóng dáng của lão ra thôi. Nhận ra bản đồ chắc chắn đã bị lão Choi mang theo, tổng sự quan Ly liền hạ lệnh cho Quang Hy truy đuổi bằng mọi giá, phải lấy được bản đồ. Lúc này, lão Choi đã quay trở lại phủ. Giữa đêm, ông đến gặp con gái là Choi Eun, dặn dò cô lập tức thu dọn hành lý. Đồng thời, ông cũng gọi quản gia tới, yêu cầu ông ta đi đến bến tàu và chuẩn bị thuyền để rời khỏi nơi này càng sớm càng tốt. Khi quản gia đi kiểm tra thuyền, lão Choi giao hết vàng bạc, ngân phiếu trong nhà cho con gái, nói rằng chừng ấy đủ để cô sống cả đời không phải lo cơm áo. Đúng lúc đó,
Tí nữ đến báo có người leo tường vào phủ, lão Choi vội yêu cầu con gái lập tức rời đi, lên chùa trên núi, nơi có vị trụ trì mà ông quen biết sẽ chăm sóc cho cô. Dưới sự thúc giục của cha, Choi Eun đành cùng tí nữ rời đi trước. Vừa ra khỏi cửa, Choi Eun đã đụng ngay nhóm người của Quang Hy đang xông vào. Quang Hy bản tính hung tàn, định giết người diệt khẩu, may thay, Dong Chon, người vẫn âm thầm theo dõi, đã kịp xuất hiện, chắn trước mặt Choi Eun, bảo vệ cô. Anh dặn cô đến bến phà Mapo, nếu gặp khó khăn thì hãy tìm Siêu ở đó. Dặn dò xong, Dong Chon lao vào quyết đấu với Quang Hy, nhưng Quang Hy đông người, lại tàn nhẫn và xảo quyệt, Dong Chon cuối cùng thất bại, bị hắn cướp đi mạng sống. Để bảo vệ bản đồ và con gái, lão Choi kích nổ thuốc súng, đốt cháy toàn bộ kho, chọn cách tự vẫn. Khi Quang Hy mở cửa kho rực lửa, thuộc hạ hắn vội vã kéo ra một cuộn giấy đang cháy, nhưng mở ra mới biết đó không phải bản đồ thật. Giữa đêm đen, Choi Eun và tỷ nữ chạy trốn qua rừng rậm, khi ngoảnh lại, cô thấy Phủ Thôi đang chìm trong biển lửa, biết chắc cha mình đã gặp nạn, nỗi đau khiến cô nghẹn ngào. Nhưng tỷ nữ nhắc cô phải giữ vững tinh thần vì xung quanh toàn là binh lính truy bắt, nhớ đến lời dặn của Dong Chon, Choi Eun quyết định đến Mapo tìm Siêu. May mắn thay, sau một đêm chạy trốn, cô thoát được vòng vây và gặp lại quản gia ở bến. Sáng hôm sau, khi tỉnh dậy, Choi Eun nhận ra tất cả không phải là ác mộng, cô đau đớn bật khóc. Theo sắp xếp của Siêu, Choi Eun được ở tạm trong ngôi nhà cũ của anh. Do tổng sự quan đã phong tỏa tứ phía, Siêu dặn quản gia tạm ẩn náu ở đây, chờ tình hình lắng xuống rồi mới rời đi. Trong lúc nói chuyện, người anh em mang đến cho Siêu một thanh kiếm nhuốm máu, anh nhận ra đó chính là vũ khí của Dong Chon. Biết tin bạn mình đã chết, Siêu tức tốc chạy tới cổng thành và nhìn thấy thi thể Dong Chon bị treo cao trên tường thành, trên ngực còn dán mảnh giấy ghi phản tặc mưu nghịch. Anh vô cùng đau đớn. Quản gia đưa ra những bản đồ quan trọng mà lão Choi đã giao lại trước khi chết, dặn ông phải bảo vệ bằng mọi giá, vì đó là thứ có thể cứu lấy Joseon. Choi Eun hy vọng Siêu có thể giúp minh oan cho cha và Dong Chon, những người chết vì chính nghĩa. Nhưng Mu Đốc không muốn dính líu vào rắc rối, yêu cầu Choi Eun và quản gia rời khỏi đây ngay, nếu không ông ta sẽ báo quan. Choi Eun đành thương lượng, hứa sẽ đưa cho ông ta 2.000 lượng bạc cùng giấy chứng nhận quyền đất nếu ông giúp giữ bí mật và tìm thuyền trốn đi. Mu Đốc cả đời chưa từng thấy nhiều tiền đến vậy, sau khi do dự liền đồng ý. Thế nhưng dù đã nhận lời, trong lòng Mu Đốc vẫn bất an. Ông hiểu chuyện này nếu bị bại lộ thì cả mạng sống của mình và anh em đều không giữ nổi. Sau nhiều đắn đo, Mu Đốc bí mật đến nha môn, tố cáo với tổng sự quan Ly rằng Choi Eun dự định sáng mai sẽ trốn theo đường thủy. Nghe xong, quan lập tức sai quân đến bắt, nhưng khi tới nơi, họ chỉ thấy căn nhà trống rỗng, Choi Eun đã rời đi sớm hơn dự kiến. Tổng sự quan Ly lập tức hạ lệnh tăng cường binh lực, yêu cầu phong tỏa toàn bộ các bến đỏ. Thế nhưng ông không ngờ rằng hành động này lại rơi đúng vào kế hoạch của Choi Eun. Vì toàn bộ binh lính canh gác cổng thành đều bị điều đến các bến đỏ, Choi Eun và quản gia đã nhân cơ hội ấy trốn thoát. Khi Choi Eun đang kiệt sức trên đường chạy trốn, thì Siêu đã lén đánh cắp nhiều thi thể treo trên tường thành, sau đó bí mật đột nhập vào nơi ở của Quang Hy. Đêm nay chính là đêm báo thù của anh. Siêu ra tay giết chết nhiều thuộc hạ của Quang Hy, rồi cuối cùng đối mặt với kẻ thù lớn nhất đời mình. Mỗi nhát dao đều chí mạng, bởi trong lòng anh đã không còn sợ chết, vì mẹ và vì Dong Chon, anh chỉ có một niềm tin duy nhất, phải trả được mối thù này. Dựa vào ý chí sắt đá, Siêu cuối cùng đã giết được Quang Hy, hoàn thành mối hận lớn nhất đời. Trong khi đó, tổng sự quan Ly dẫn quân chờ ở bến suốt một đêm mà không thấy bóng dáng Choi Eun. Ông nghi ngờ mình bị Mu Đốc lừa gạt, còn Mu Đốc thì khóc không ra tiếng, quả thật không hiểu chuyện gì xảy ra. Dưới lời khuyên của thuộc hạ, tổng sự quan Ly cuối cùng tha chết cho Mu Đốc, nhưng hạ lệnh tước bỏ chức vụ thủ lĩnh của hắn. Mu Đốc bật khóc như một đứa trẻ, vinh hoa phú quý mà hắn cực khổ giành được, rốt cuộc chỉ là giấc mộng ngắn ngủi. Trong lúc tổng sự quan Ly tức giận, Choi Eun và quản gia đã bình an rời khỏi nơi ấy, men theo một con đường núi hẻo lánh. Siêu vốn hiểu rõ tính cách Mu Đốc, nên từ đầu đã đoán được hắn sẽ đi tố cáo. Vì vậy, anh cố tình bảo Choi Eun không lên thuyền trong đêm, mà dùng bản đồ do quản gia mang theo để tìm lối thoát bí mật qua núi. Sau khi nghiên cứu tỉ mỉ, họ phát hiện ra con đường ít người biết đến, rồi bày mưu để quân triều tập trung truy bắt ở bến đỏ, trong khi họ lặng lẽ rút đi theo lối khác. Trên núi, Choi Eun chôn cất thi thể cha mình và Dong Chon, những thi thể mà Siêu đã liều mạng mang về từ tường thành. Sau khi báo thù xong, Siêu đến trước mộ Dong Chon, quỳ xuống khóc nghẹn, mối thù đã được rửa, nhưng anh cũng mất đi tất cả những người thân yêu nhất. Choi Eun nói lời từ biệt với Siêu, nói rằng cô sẽ làm theo di nguyện của cha, mang bản đồ giao cho người được chỉ định rồi rời khỏi Joseon, sang ngoại quốc để bắt đầu một cuộc sống mới. Thấy bàn tay Siêu bị thương, Choi Eun tháo khăn quàng của mình ra băng lại cho anh, rồi hỏi anh có muốn đi cùng không. Siêu chỉ lắc đầu, nói rằng anh đã có kế hoạch riêng, sẽ đến biên giới. Choi Eun nhìn anh, ánh mắt đầy buồn bã, biết rằng có lẽ đây là lần cuối cùng họ gặp nhau. Quản gia giục đi, cô quay lại nói lời bảo trọng, hai người trao nhau tên thật, rồi mỗi người một ngả, hẹn ngày tái ngộ. Về phía tổng sự quan Ly, do thất bại trong việc bắt Choi Eun, ông bị các thế lực quyền quý phía sau nổi giận, sai người giết chít để diệt khẩu. Bình minh dần ló dạng, nhưng sát khí vẫn chưa tan. Mu Đốc nằm dưới mái chòi ở bến đỏ, khẽ hát những khúc ca bi thương, than rằng mình chẳng còn lý do để sống. Lúc ấy, các huynh đệ bên cạnh kinh hãi nhìn thấy ở phía xa bốc lên khói lửa, đó là tín hiệu báo giặc Nhật xâm lược. Trên biển, Choi Eun và quản gia đã lên thuyền rời khỏi đất nước, nhìn về phía xa nơi chiến hỏa đang bốc cháy. Còn trên núi, Siêu đứng nhìn về phương ấy, ánh lửa phản chiếu trong mắt, báo hiệu cuộc chiến sắp nuốt chửng Joseon. Vùng đất đã mục rỗng từ lâu, giờ sẽ bị cuốn vào cơn sóng dữ không thể tránh khỏi.